Vâng, xin chào các bạn. Chào mừng các bạn quay trở lại với phần tiếp theo. Tôi lại tiếp tục quay trở lại để giới thiệu cho các bạn bài số 16 ở trong chuỗi hướng dẫn cho các bạn xây dựng cái tư duy dựng hình ở trên SolidWorks. Và phiên bản SolidWorks chúng ta đang sử dụng là phiên bản mới nhất, phiên bản 2025. Và bài số 16 thì các bạn thấy hình thù của nó cũng không quá phức tạp. Các bạn có thể dành một chút thời gian các bạn có thể xem qua ha. Và chúng ta sẽ có các cái thông số như thế này. Như vậy thì các bạn có thể dành một chút thời gian các bạn nghiên cứu để hình dung cái vật thể 3D của nó là gì. Sau đó các bạn có thể tự mình đọc và tự mình dựng lại xem như thế nào. Còn bây giờ thì tôi sẽ đề xuất một cái phương án vẽ nó như sau. Các bạn quan sát. Tôi sẽ chọn Path và chọn OK. Như vậy thì cái chi tiết của chúng ta thì nó có một cái tấm hình chữ L như thế này. Và trong đó thì đường sau của nó là dạng tròn R50. Và nó dày 15. Các cái khoảng cách 20, 70, 10 có hết rồi. Rồi tôi sẽ đề xuất một cái phương án vẽ luôn. Đầu tiên thì tôi sẽ chọn mặt phẳng trước. Thì tôi sẽ vẽ cái biên dạng này. Vẽ cái biên dạng này trước. Và tôi cũng sẽ sử dụng cái center cho nó dễ. Rồi bây giờ tôi sẽ vẽ line. Ở đây các bạn sẽ thấy biên dạng của chúng ta đi dạng như thế này. Rồi đi lên, đi ra, đi xuống ha. Sau đó đóng kín và chọn toàn bộ. Sau đó sử dụng cái mirror. Sau đó định nghĩa cái giá trị kích thước rồi. Như vậy giá trị này của chúng ta nó là 100. Rồi cái giá trị này của chúng ta nó là 70. 70. Rồi khoảng này là 20. Như vậy xin lỗi các bạn, 20. 20. Và cái khoảng này của chúng ta là 10. Rồi và nó đi của chúng ta là 70, chúng ta lấy hết luôn. Như vậy vào filter và insert và chúng ta sẽ lấy đảo ngược lại. Giá trị nó là 70, chúng ta lấy giá trị 70 theo đúng cái chiều sâu này. Và khi ở cái hình chiếu ở dưới này các bạn sẽ thấy chúng ta sẽ có nhìn thẳng trên xuống thì chúng ta sẽ có cái biên dạng và cái phần này đây. Như vậy thì chúng ta sẽ lấy cái bên mặt sau, chúng ta sẽ đắp cái phần L này vào với cái biên dạng tròn. Như vậy chúng ta sẽ vẽ cái mặt sau này. Rồi ở đây thì chúng ta có tâm ở đây R50. Như vậy ở đây tôi vẽ luôn. Như vậy bán kính nó là 100. Đó. Đây nó nằm ở trên. Tôi sẽ click vào, tôi thả nó đi. Tôi xóa cái ràng buộc đó và tôi sẽ kéo nó ha. Sau đó tôi sẽ sử dụng cái center để chúng ta nối hai cái điểm này lại. Và cuối cùng là ràng buộc cái trung điểm của cái này và cái điểm này ha. Kích phải chọn select midpoint và giữ control chọn, sau đó chọn coincident để nó trùng nhau. Rồi biên dạng ở đây thì chúng ta sẽ đóng kín nó lại thôi. Rất là đơn giản. Ok, không có vấn đề gì cả. Chúng ta đóng, sau đó chúng ta sẽ xóa ha. Ok. Rồi bây giờ chúng ta sẽ xóa cái phần thừa. Chúng ta sẽ cắt bỏ phần thừa đây cho nó ra cái biên dạng kín. Đây chính là cái biên dạng kín mà chúng ta sẽ đẩy vào một cái khoảng. Đấy, đẩy vào khoảng 15. Finish. Và các bạn sử dụng adjust, chúng ta sẽ đẩy vào một khoảng 15. 15 đẩy ngược lại. Đó. Rồi, sau khi đẩy như vậy thì nó mới có được hình dạng nó giống như thế này được. Nhìn vào. Và bây giờ theo cái phương ngang thì chúng ta sẽ có một cái gân đây. Và góc là 50,7. Khoảng cách, tức là chúng ta vẽ từ chỗ này xuống và nó sẽ ràng buộc cái góc là 50,7. Như vậy chúng ta sẽ chọn mặt phẳng ở giữa để chúng ta vẽ. Tôi sẽ đảo quay ngược lại một chút để cho nó giống như trong cái bản vẽ. Đó. Rồi ở đây thì tôi sẽ vẽ một cái đường thôi và vẽ sâu xuống một chút. Thấy chưa? Rồi, tôi có thể kéo đi sâu xuống không sao. Sau đó các bạn có thể đưa về vuông góc đây. Đảo lần nữa. Đó. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ có các cái khoảng cách. Đây. Khoảng cách từ trên này xuống này của chúng ta là 15. Rồi và cái góc giữa cái này và cái anh thẳng này ở góc 50,7. 10.7. Được chưa? 50,7. 15 và 50,7. Đó. Rồi tôi đưa về thẳng góc xem nào. Chúng ta sẽ đưa về dạng khung dây để cho dễ nhìn, các bạn thấy có thể chuyển đổi. Đó.
và có vẻ nó đây, thấy chưa? Và tôi sẽ chọn cái điểm này và mặt này nó trùng nhau, thấy chưa? Ràng buộc nó nằm lên nhau. Finish. Sau đó tôi sẽ đưa về dạng bình thường. Sau khi vẽ được như vậy thì các bạn sử dụng công cụ rip thôi. Và chúng ta sẽ đảo chiều cái mũi tên này để cho nó đi vào. Với cái bề dài gân của chúng ta nó là 15. Finish. Đó. Các bạn thấy. Thế như vậy thì đối với hình chiếu này, khi mà nhìn xuống thì nó mới ra như thế này. Mà nhìn vào thì các bạn sẽ thấy nó cũng ra như thế này. Và khi chiếu ngang thì nó ra như thế này. Và các bạn lưu ý là trong trường hợp này của chúng ta thì với cái hình chiếu bên này thì chủ yếu sử dụng để biểu diễn cái gân và bề dày, do đó cái phần mà nét khuất thì không biểu diễn. Đó. Công đoạn tiếp theo thì các bạn cũng biết rồi, chúng ta sẽ gán cho nó một cái màu sắc thôi. Tôi sẽ gán nhanh như vậy và bấm cái chôn S để lưu lại. S. Như vậy này là bài 16. Rất là nhanh. Chưa? Rồi. Tôi vừa hướng dẫn cho các bạn hoàn tất cái bài 16 ở trong chuỗi hướng dẫn thực hành vẽ SolidWorks phiên bản mới 2025 và tôi sẽ tiếp tục quay trở lại với bài tiếp theo. Hy vọng là với cái cách chia sẻ như vậy các bạn hoàn toàn có thể thực hiện được. Đấy, có thể làm theo và chắc chắn là khi mà các bạn kiên nhẫn để hoàn tất toàn bộ cái chuỗi hướng dẫn này thì chắc chắn các bạn cũng sẽ tích lũy được những kỹ năng cần thiết để ứng dụng SolidWorks trong công việc. Chào các bạn.